Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 102 của Phòng khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong chương trình tuần trước, chúng tôi đã trình bày về căn bệnh viêm phế quản ở trẻ em. Trong chương trình tuần này, chúng tôi sẽ trình bày về căn bệnh có liên quan đến bệnh viêm phế quản, nhưng ở mức độ nặng hơn nếu chúng ta không điều trị kịp thời, đó là căn bệnh viêm phổi. Chúng tôi mời các bạn cùng lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày trong chương trình hôm nay. Mời các bạn cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong chương trình tuần trước, chúng ta đã tìm hiểu về căn bệnh viêm phế quản ở trẻ em. Trong chương trình tuần này, chúng ta tiếp tục nghiên cứu về một cái loại bệnh cũng nằm ở trong hệ thống hô hấp của trẻ em, đó là căn bệnh viêm phổi. Kính thưa quý vị, viêm phổi là một cái bệnh mà rất là hay thường gặp ở trẻ em và nó cũng là nguyên nhân hàng đầu dẫn đến tử vong ở trẻ em trong cái nhóm bệnh đường hô hấp cấp tính. Và bệnh có thể gặp ở rất là nhiều lứa tuổi. Tuy nhiên, cái lứa tuổi thường gặp nhất là cái nhóm trẻ em từ 0 đến 5 tuổi. Và viêm phổi ở trẻ em hay là viêm phổi nói chung là cái tình trạng nhiễm trùng bên trong phổi khi mà các cái tác nhân gây ra viêm phổi như virus, vi khuẩn hoặc là các cái loại hóa chất nó tấn công vào cái cơ quan này và nó tạo ra cái ổ nhiễm trùng tại cái nhu mô phổi. Thì mời các bạn xem ở trên hình. Đây là cái phế quản, thì hôm trước mình đã tìm hiểu cái bệnh viêm phế quản rồi. Hôm nay chúng ta nghiên cứu về những cái bệnh lý mà nó gây ra viêm nhiễm ở cái nhu mô phổi này. Thì đây là hai cái lá phổi ở người, ở trẻ em hay người lớn đều giống như nhau. Và đây là hai cái lá phổi, và viêm phổi tức là cái tình trạng viêm nhiễm tại cái nhu mô của hai lá phổi này. Thì mời quý vị xem một số các cái hình ảnh về cái bệnh lý viêm phổi. Các bạn thấy không? Là đây là cái nhánh phế quản, còn những cái viền ở bên ngoài này là cái nhu mô phổi nha các bạn nha. Đây là những cái tổn thương trên cái phổi ở trẻ em mà khi mà bị nhiễm trùng hoặc là nhiễm virus thì nó gây lên những cái tổn thương đó. Đây là những cái hình minh họa, và có thể là những cái dân gian người ta còn gọi là bệnh sưng phổi đó các bạn, cũng được. Và đây là những cái ổ nhiễm trùng tại một cái vị trí của phổi, thì người ta có thể căn cứ vào cái vị trí tổn thương ở phổi mà người ta cũng có thể phân loại ra là viêm phổi thùy hay là viêm phổi kẽ, hoặc là áp xe phổi cũng là một tình trạng của viêm phổi các bạn. Trên đây là cái hình ảnh X-quang ở trên phim. Các bạn thấy một cái vị trí tổn thương trắng ở đây, thì đây chính là cái vùng mà cái phổi nó bị viêm nha các bạn ha. Thì đây là cái hình trên phim X-quang người ta chụp được cái tổn thương đó. Các bạn thấy không? Là đó là những cái vị trí của cái phổi nó tổn thương. Thì như các bạn đã biết, theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới và Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc, người ta nghiên cứu, người ta thống kê đó, thì người ta thấy là viêm phổi là cái nguyên nhân dẫn đến tử vong của hơn 2 triệu trẻ em mỗi năm trên toàn thế giới. Các bạn thấy là một con số rất lớn. Và 2 triệu này thì nó nhiều hơn cả tổng số ca tử vong do HIV/AIDS, do sốt rét và do sởi cộng lại. Và từ con số đó thì người ta ước tính là mỗi một ngày có trên 4.000 trẻ em tử vong do viêm phổi. Có nghĩa là cứ 20 giây trôi qua thì lại có một trẻ em bị tử vong do viêm phổi trên toàn thế giới. Điều đó cho thấy là các bạn biết rằng cái bệnh viêm phổi là một cái bệnh nguy hiểm và nó gây một cái tỷ lệ tử vong cao. Còn tại Việt Nam thì hàng năm cũng có trên 3 triệu trẻ em mắc viêm phổi, và trong đó thì có khoảng 4.000 trẻ tử vong mỗi năm. Và các bạn biết rằng nước ta đó thì được xem là một trong 15 quốc gia có cái số lượng trẻ em mắc bệnh viêm phổi nhiều nhất thế giới. Các bạn thấy không, là tình hình viêm phổi ở thế giới cũng như là tại Việt Nam chúng ta ở trên trẻ em, để cho các bạn thấy một cái bức tranh khái quát nhất về cái bệnh viêm phổi này. Bây giờ chúng ta qua cái phần thứ hai là nguyên nhân gây viêm phổi. Các bạn biết là viêm phổi thì nó có rất nhiều nguyên nhân gây viêm phổi. Trong đó các cái nguyên nhân thường gặp là viêm phổi do vi khuẩn, virus, do nấm,
do hóa chất. Ngoài ra còn có các cái yếu tố thuận lợi khác như là thời tiết hay là ô nhiễm không khí chẳng hạn. Thì đó nó là một cái nguyên nhân thuận lợi để cho vi khuẩn virus tấn công vào phổi và gây viêm phổi. Trên thực tế thì các cái trường hợp viêm phổi mà vào bệnh viện của chúng tôi đó thì thường là không có phải tìm bằng được cái tác nhân gây bệnh, bởi vì các cái triệu chứng lâm sàng thì các bác sĩ cũng đã chẩn đoán ra được cái bệnh viêm phổi rồi. Còn khi nào mà cần thiết thì chúng tôi mới tiến hành cấy máu để tìm đúng cái tác nhân gây bệnh. Thì những cái trường hợp đó thì những cái trường hợp khó, và trong chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ không trình bày ở đây, bởi vì chúng tôi chỉ có muốn rằng phổ biến những cái kiến thức một cách phổ quát nhất, dễ hiểu nhất, những cái khái niệm sơ lược về cái căn bệnh viêm phổi này để cho mọi người trong cộng đồng chúng ta biết, kịp thời phát hiện ra những cái triệu chứng của bệnh viêm phổi để chúng ta có một cái thái độ xử lý phù hợp, chứ không phải là cái chương trình dành cho các cái nhà chuyên môn, cho nên chúng tôi bỏ qua những cái yếu tố đó. Và khi mà các cái yếu tố mà nó thuận lợi để mà nó tấn công vào cái hệ miễn dịch của trẻ em nó còn non nớt như vậy, thì nó là một cái tác nhân mà nó góp phần cho viêm phổi nó nặng nề hơn ở những cái bệnh từ 0 đến 5 tuổi. Thì các cái nguyên nhân người ta thường gặp các loại vi khuẩn thì thường người ta thấy là có tụ cầu, có liên cầu, rồi có một cái loại vi khuẩn nữa mà chúng ta hay gặp đó là gọi là HIP đó các bạn, tức là tên khoa học gọi là Haemophilus influenza type B. Thì cái type này nó gây ra hầu hết các cái bệnh lý ở đường hô hấp nha các bạn, từ viêm xoang, viêm mũi, viêm họng, viêm amidan cho đến viêm phế quản, viêm phổi chẳng hạn. Thì đó là cái nguyên nhân chủ yếu, nhưng mà rất may là cái con vi khuẩn HIP này thì đã được đưa vào cái chương trình tiêm chủng rồi các bạn. Cho nên là hiện nay thì cái viêm phổi do cái HIP này nó cũng được giảm đi rõ rệt. Cho nên là chúng ta cần chú ý là cho con em chúng ta đi chích ngừa nha các bạn ha. Ngoài ra thì còn có một số các cái loại vi khuẩn như là E. coli, Rickettsia hay là pneumonia, nó cũng có thể là nó gây ra viêm phổi nha các bạn ha. Thì đó là những cái tác nhân chính gây ra cái bệnh viêm phổi. Chúng ta qua phần thứ ba là các cái triệu chứng của bệnh viêm phổi. Thì cũng như là bệnh viêm phế quản vậy các bạn. Cái giai đoạn sớm thì thường là trẻ có thể chỉ có ho, có sốt nhẹ, rồi có thể là chảy nước mắt, nước mũi, trẻ mệt mỏi, quấy khóc. Đó là cái triệu chứng ban đầu, cái giai đoạn sớm. Và đến cái giai đoạn sau gọi là cái giai đoạn toàn phát đó các bạn, thì các cái triệu chứng này nó nếu mà không được điều trị kịp thời đó thì nó có cái chiều hướng nặng thêm lên. Nó có thể sốt cao đến rất cao, rồi nó ho nhiều, ho có đàm. Nếu mà nặng hơn nữa thì bé có thể thở nhanh, khó thở, tím tái, co rút lõm lồng ngực. Thì đó là những cái triệu chứng của các cái giai đoạn nặng về sau này rồi. Thì tôi cũng nói về chi tiết về cái dấu hiệu thở nhanh, bởi vì cái dấu hiệu thở nhanh nó có giá trị chẩn đoán cao nhất khi mà trẻ nó bị viêm phổi mà chưa có kịp đưa vào bệnh viện thì chúng ta dựa vào cái dấu hiệu thở nhanh này để chúng ta phán đoán được cái tình trạng bệnh lý của bé và chúng ta đưa bé đi nhập viện kịp thời. Thì đây là một cái dấu hiệu rất là quan trọng các bạn. Và cái dấu hiệu khó thở này, thở nhanh này đó là cái dấu hiệu có giá trị chẩn đoán sớm, và cái độ nhạy cũng như là cái độ đặc hiệu của nó có khi nó cao hơn cả cái phim X-quang nữa các bạn. Bởi vì khi mà cái giai đoạn mới tổn thương thì ở trên phim X-quang nó cũng chưa có thấy những cái tổn thương cụ thể. Cho nên là trong những cái giờ đầu thì chủ yếu là chúng ta dựa vào cái dấu hiệu thở nhanh rất là quan trọng các bạn. Và cái nhịp thở nhanh này thì tôi xin nhắc lại là nó thay đổi theo từng cái độ tuổi. Các bạn nhìn lên trên bảng để các bạn thấy cái bảng phân ra loại từng cái loại nhịp thở một. Thì nếu mà trẻ em dưới 2 tháng tuổi đó thì nhịp thở nó từ 60 lần trên 1 phút trở lên là thở nhanh rồi các bạn nha. Còn trẻ em từ 2 tháng đến 12 tháng đó thì cái nhịp thở của nó trên 50 lần trên phút là thở nhanh. Còn trẻ em từ 12 tháng đến 5 tuổi thì nó có cái nhịp thở trên 40 lần trên phút trở lên là nhịp thở nhanh rồi. Thì khi mà chúng ta thấy có những cái dấu hiệu thở nhanh kèm thêm những cái dấu hiệu như là rút lõm lồng ngực,
chúng ta bộc lộ cái ngực của bé ra thì chúng ta thấy là ngực nó phập phồng, hai cánh mũi nó phập phồng lên xuống, thì đó là những cái dấu hiệu viêm phổi nặng. Gia đình cần phải đưa bé ngay đến các cơ sở y tế để cho các bác sĩ xử lý kịp thời, để không thì nó sẽ dẫn đến cái tình trạng viêm phổi nặng hơn và thậm chí là nguy hiểm đến tính mạng của bé nữa các bạn. Thì tôi xin nhắc lại là cái dấu hiệu thở nhanh này là vô cùng quan trọng. Các cái bà mẹ có con nhỏ chúng ta nên chú ý cái vấn đề này. Còn khám đó thì sẽ do các cái bác sĩ chuyên khoa khám. Các cái triệu chứng cận lâm sàng cũng vậy. Thì ở đây tôi không có trình bày. Lý do là các cái triệu chứng cận lâm sàng như là xét nghiệm máu hay X-quang rồi vân vân, thì cái đó là dành cho các cái bác sĩ chuyên khoa. Ở đây chúng tôi chỉ mong rằng các bạn hiểu được những cái triệu chứng cụ thể nhất, triệu chứng lâm sàng thôi, các bạn theo dõi hàng ngày thấy để các bạn kịp thời đưa bé vô bệnh viện. Chứ bệnh viêm phổi này chúng ta không có thể điều trị tại nhà được nha các bạn nha. Cho nên là chúng ta cần phải nhớ cái dấu hiệu khó thở này để mà chúng ta biết và chúng ta đưa bé đi khám kịp thời. Thì đối với lại cái bệnh viêm phổi này đó, khi mà chúng ta đưa bé đến khám rồi thì cũng tùy theo cái tình trạng bệnh lý của bé mà các bác sĩ sẽ cho bé điều trị ngoại trú, tức là cấp thuốc về nhà uống, có theo dõi và có hẹn tái khám. Rồi nếu mà trường hợp mà cái bệnh của bé nặng hơn thì các bác sĩ sẽ căn cứ vào cái tình trạng bệnh lý của bé mà quyết định cho bé phải nằm điều trị nội trú hay không. Thì cái đó là do bác sĩ quyết định. Ở đây tôi chỉ có nói về các cái trường hợp mà khi mà tới khám rồi chúng tôi sẽ căn cứ vào những cái tình trạng nặng hay nhẹ của bé. Nếu mà trường hợp mà bác sĩ cho thuốc về nhà điều trị có hẹn tái khám thì chúng ta phải quan trọng lưu ý tới một cái bước nữa là chăm sóc và theo dõi bé tại nhà. Thì đối với cái vai trò của người mẹ, của những người trong gia đình cực kỳ quan trọng khi mà chúng ta chăm sóc bé tại nhà. Và chúng ta phải phối hợp một số các cái vấn đề sau đây. Thứ nhất là chúng ta phải vệ sinh cái đường mũi của thông khí cho bé các bạn. Bởi vì các cái bệnh lý mà viêm hô hấp nó đi kèm thêm với lại các cái dấu hiệu nhiễm trùng thì tất cả nó đều từ mũi xoang mà nó đi xuống các bạn. Thì chúng ta chú ý là chúng ta rửa mũi, nhỏ mũi cho bé bằng nước muối sinh lý nha các bạn, để cho các cái chất nhầy ở trong mũi đó nó sẽ được lỏng ra và chúng ta dùng các cái dụng cụ hút mũi để chúng ta hút các cái chất dịch đó ra để làm thông thoáng đường thở cho bé. Rồi nếu mà ở nhà mà bé có sốt đó, thì chúng ta nên dùng thuốc hạ sốt theo cái chỉ định của bác sĩ, hoặc là chúng ta dùng paracetamol, liều lượng của nó là từ 10 đến 15 mg trên 1 kg cơ thể. Ví dụ như bé 10 kg thì chúng ta cho uống 150 mg một lần, cứ 4 tiếng chúng ta cho uống một lần. Ngoài ra thì chúng ta dùng các cái biện pháp vật lý khác như là chúng ta lau bằng nước ấm chẳng hạn để mà giải nhiệt cho bé. Vấn đề thuốc giảm ho cũng là một vấn đề chúng ta phải quan tâm. Chúng ta dùng thuốc giảm ho như thế nào để cho bé an toàn. Nếu mà bé chỉ có ho vừa phải thôi thì cố gắng chúng ta không dùng thuốc ức chế ho nha các bạn. Bởi vì khi mà chúng ta dùng thuốc ức chế ho đó, thì nó sẽ mất cái phản xạ ho. Nó làm cho đàm nhớt nó không có tống ra ngoài được. Cho nên là nếu mà bé ho ít thì chúng ta cứ để cho bé ho nha các bạn. Bởi vì những cái tổn thương ở trong phổi này, nó nằm sâu ở trong cái nhu phổi này, nó sẽ được những cái cơn ho nó co thắt như vậy nó sẽ đẩy ra ngoài nha các bạn ha. Nó giúp cho bệnh mau thuyên giảm hơn. Còn nếu mà chúng ta dùng các cái thuốc giảm ho để làm ức chế cái phản xạ ho thì những cái đàm nhớt này nó cứ đọng lại ở trong này, nó làm cho cái bệnh tình nó nặng hơn. Cho nên là chúng ta phải dùng thuốc giảm ho hết sức cẩn thận và có ý kiến của bác sĩ. Nếu mà trẻ ho quá nhiều thì chúng ta cũng có thể dùng một ít thuốc long đàm ức chế hơn cơn ho, nhưng mà chúng ta phải theo cái sự hướng dẫn của bác sĩ nha các bạn. Chúng ta không được tự ý mua thuốc giảm ho, nhất là các loại siro nó có tính chất an thần các bạn, cực kỳ nguy hiểm cho những cái trẻ em mà nó bị viêm phổi, nó sẽ làm mất cái phản xạ ho đi. Điều đó chúng tôi gọi là cái phổi câm đó các bạn. Cái phổi mà nó ho được mới tốt các bạn khi mà viêm phổi. Còn nếu mà cái phổi đã câm, nó mất cái phản xạ ho đi thì cái bệnh tình nó rất là nặng các bạn. Vấn đề kế tiếp chúng ta cần phải theo dõi tại nhà đó là vấn đề dinh dưỡng cho trẻ. Thì khi mà trẻ nó bị viêm phổi đó, chúng ta phải chú ý là chúng ta cho uống nước nhiều thông qua, nếu mà bé còn uống bú mẹ thì chúng ta cho bú nhiều hơn bình thường, rồi cho uống nước trực tiếp nữa. Còn trẻ lớn hơn thì chúng ta cho ăn cháo dễ tiêu
để mà tránh cái tình trạng mất nước. Khi mà bé sốt như vậy thì nó cũng mất nước qua mồ hôi các bạn, nó cũng làm cho không có đủ lượng nước trong cơ thể, và nó cũng làm cho cái đàm nó đặc lại, nó quánh lại, nó không lỏng ra. Như là chúng ta cho bé uống đủ nước thì đàm nó dễ thoát ra hơn. Cái vấn đề dinh dưỡng cho bé là một điều hết sức cần thiết. Ngoài ra thì chúng ta còn phải giữ cái không khí, cái phòng ốc cho nó phù hợp với lại cái bệnh tình của từng bé. Chúng ta có một cái phòng mà nó thoáng mát, cái độ ẩm phù hợp thì nó sẽ hỗ trợ cái niêm mạc hô hấp, tránh cho trẻ nằm trực tiếp ở bên dưới cái máy lạnh mà ở cái nhiệt độ quá thấp các bạn. Và chúng ta tránh cái tình trạng sốc nhiệt, là chúng ta ở Việt Nam mình là cái xứ nóng mà, cho nên là cái xứ nhiệt đới, mà ở bên ngoài nó thì rất là nóng, mà ở trong phòng chúng ta để nhiệt độ lạnh quá thì khi mà chúng ta đưa bé ra ngoài thì nó chênh lệch cái nhiệt độ như vậy, nó dễ gọi là bị sốc nhiệt cho các bạn. Ngay cả người lớn cũng vậy, chúng ta không nên để cái nhiệt độ quá lạnh. Và khi mà chúng ta chăm sóc, xin lỗi quý vị, khi mà chúng ta chăm sóc bé tại nhà thì chúng ta phải nhất thiết là theo cái sự chỉ dẫn của bác sĩ, cho uống thuốc theo toa bác sĩ, và cho bé đi tái khám theo cái lịch hẹn của bác sĩ. Bởi vì nó là một cái bệnh lý về đường hô hấp, nó rất là dễ gây suy hô hấp, và chúng ta không kiểm soát được thì rất là nguy hiểm cho bé nha các bạn. Thì đó là những cái vấn đề về bệnh viêm phổi, chỉ là những cái thông tin một cách phổ thông nhất, một cách khái quát nhất, để cho mọi người chúng ta khi mà có một cái bé ở nhà chẳng may mà nó bị bệnh như vậy thì chúng ta biết cách nhận biết các cái triệu chứng và đưa con em của chúng ta đến khám bác sĩ kịp thời để bảo vệ sức khỏe cho bé của chúng ta một cách tốt nhất. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Trước thềm năm mới, xin kính chúc tất cả quý vị là một năm mới an khang thịnh vượng. Xin kính chào tạm biệt quý vị. Quý vị vừa lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về căn bệnh viêm phổi ở trẻ em. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý thường gặp và các giải pháp về sức khỏe của con người. Trước thềm năm mới, phòng khám xin kính chúc quý vị một năm mới an khang và thịnh vượng. Xin kính chào tạm biệt.